Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay còn đang cay cay, có hàng giữa mắt trai gái làm chắc phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè bên cái sông đám cưới thiệt to, đầu pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy mong nào anh ơi anh tính thế nào?
sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dầu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Âu ơi dí cho mà cầu tre, chẳng ai đang lấp ló đứng chèo ở đầu ghe. Em thấy rộn ràng nghe hương thơm của lúa chín với cánh đồng thật bao la từ tình cảm lứa đôi mình. Em bỏ lại phồn vinh quen đi chốn xa hoa, miệt vườn thắm đượm tình về gọi em là cô ba. Cô ba nón lá âu bà ba, không cần phải lấp lánh thưa cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phồn xa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi mình sẽ đắp nên duyên tình, mặc kệ bố ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh đang ngoài bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hòn hôn lại trở về. Anh ơi ngày vu quy khắp cả sống đời tưng bừng, nguyện trăm năm đầu bạc chứ không có mà lưng chừng. Anh đưa em xuống thăm miền Tây, có cánh đồng xanh, có con trâu còn đang cày cày, có hàng dưa mát trai gái làm chất phát thiệt tha, có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. nhìn nè bên kia sông đám cưới thiệt to, đốt pháo du quy hai bên họ chúc nhau rộn ràng, tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy mong nào anh ơi anh tính sao hả? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dầu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ lắm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở, vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi. Đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng. Bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời. Đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi. Đây
đây những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xin như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn châu đóng vui thiệt vui. Thằng gái ngốc nga nhưng phải xa mẹ cha, xuất gia theo
theo hàng xóm cách xa quê nhà, đời anh thằng trai ông ba quen chắc đầy phù sa, chân chất thân tình nhưng không để em một mình về quê nuôi cá trong gạo sống không kịp người bên nhau, anh có tình anh em cũng vừa ý. Ngày pháo hoa tung trời là ngày rước dâu rạng ngời để sang năm mình đón đứa con đầu đời. Cậu gì dưỡng nội ngại cô gì mà tiếp. Được sự thống nhất của hai gia đình, hôm nay họ đàn trai mang sinh lễ lên nhập gia. Được thống nhất của họ đàn gái xin phép họ đàn trai chúc mừng. Giờ phần nghi lễ, họ đàn trai gồm đi 8 mâm phẩm vật khai lễ, đô hoa đăng, mâm lộc và 5 mâm phẩm vật. Kính mong họ đàn gái chấp nhận lễ dùng cho. Để tôi nói là gì tôi thì mình ơn thầy đấy, xin quay ý kiến của phòng thầy đấy, thì qua thì mình hành đây thì mình để cho mọi người đấy không? Xin ý kiến của phòng chủ tập thầy đấy, tôi nhận phòng thầy để thầy chịu quá. Mãi luôn. Mãi cái đi. Đứng đó lên, đứng đó. Mãi con.
Ông nội khoan nói để cậu ngoại tôi đi, hai ông đụng đi nha. Ông nội ông ngoại à, hai bỏ đi cho con cháu vui. Nhập mồi ca đi chú, ông ngoại làm miếng đi ngoại, ông ngoại làm miếng đi ngoại, ở mấy chục năm nó uống chứ đâu có ngoại uống ngoại. Ờ cảm ơn. Mà tôi để trở đây, trở đây thì cũng đủ. À ông ngoại hãy đừng coi, bây giờ để cho nó mà cho nó bộ bạn sáng lại bộ bạn. Thôi giờ cái bộ mà cháu khác thì cháu sáng ra, mình không sáng rồi. Dạ, tiếp theo là ông Thanh Tộc, ông Thanh Hội và ông Hải Lượng 2 phút. Chắc thì đây có hai ông Hội Hải Lượng rồi. Thôi cho ba người hai người đó đi sang hãy đi sang. Dạ, bằng nghĩa các ông đã xong. Thứ nhất là cháu như lại đi bà ngoại, nhấp môi cái gì bà ngoại. À. Ông ngoại ông uống rồi bà ngoại không uống rồi ông không có chở à. Tươi tươi lên giùm nha mấy bà, ngày vui của cháu đó nha. Chú ghế bên vụ mời bà 7, bà 8, bà Út nhấp bà đi. Cho bà bà nhận ngủ dùm ra máy giùm con nha bà. Để cầm lại đi thầy. Bà nhận ra máy giùm con nè bà. Để hướng bà lại con. Ok bà lại con. Rồi tắm bột đồng đi thôi. Cũng nặng thôi. Ăn đi cũng hưởng đi. Rồi cháu đi. Rồi cũng đi giúp thêm cô bà 7 không? Bà 7 không? Rồi cháu dạ mấy chục năm mới có cháu nó mời chứ đâu có hoài. Rồi có mình bà 7 ha, bà 7 đâu hết rồi 7 ơi. Ở đây mấy cô không ha. Rồi cảm ơn bà 7. Rồi cảm ơn. Rồi tiếp theo là hai cái bộ là bằng ha. Con nghĩ là con lần đầu qua trà lộn đẹp mãi má ơi. Lộn quá thôi. Lần đầu tiên ra mắt thì mình kính cẩn mời ba chút xíu, kêu ba chấp nhận nhiệm vụ xong rồi kêu bà ba, đúng không? Thì ba trước, thấy không? Đây, để chú ra đây rồi, hai từ từ. Con cầm ở dưới đi, đặng cho ba cầm ở trên. À, ừ, đúng rồi. Anh bữa nay nhận đó là rễ là phải nhận vụ phải cười cho giữ mới được nghe. Ừ. Nhận vô cười tươi mới được à. Cười. Nhìn rễ cái coi rễ đẹp trai à bà xui ơi, nhìn rễ cái. Rồi thôi hai ông bà cũng liên làm hết đi. Cầm lý lên. Ừ. Đứng ngang con đưa cho ba coi một coi ba. Cầm hai ly đó, con đừng chụp đầu quá được ơi, cho mất mặt con. Con nhìn thấy ba con, nhìn thấy ba đó con. Ok, vậy lắm mới đẹp con. Rồi cảm ơn, cầm đưa đi rồi cho mẹ. Đứng thẳng người lên đó con. Ờ đúng rồi đó. Rồi mẹ nhận một tay thôi, mẹ nhận một tay thôi, cười tươi nè. Cảm ơn. Rồi hai vợ chồng cũng ly làm hết à, hai vợ chồng ông này là phải làm hết mới được. Cháu phải là cuối năm thành còn ô phiếu nghĩa nên nghĩa hảo rồi. Hôm nay cháu được ngủ rồi cha mẹ. Bây giờ
Thế nên là tôi xin chân trọng kính mời các anh chị của cô là tôi còn là thắng viên vụ bằng tỉnh này chỗ nhà đấy để hướng dẫn cho quý vị các bác viên vụ và các bác còn lại được cái tỉnh đã xong. Thế nên tôi xin dừng lại phần quà để con này nhà ga tiếp theo. Tum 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 t
Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu mình. Ôi ngón nào xinh xinh, ai ai vừa đeo nhẫn kia. Ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi. Dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Nhạc dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Vẫn bên nhau như cau với trầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Nhạc dập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn sinh kết duyên đôi mình.
cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rượu lên mời bà, chú rể cầm ly rượu mời bà. Ê ê, cái tay. Hai vợ chồng đứng sát vô đưa cho em mà. Có vàng cười nhiều mày, quên hoài. Rồi thôi, con đeo cho em đi, đứng sát vô vợ con đi lợt cờ. Xong giờ cái phần mâm lộc con xin phép bên ông nội ông ngoại nè, ngày xưa để ba bữa bây giờ vô giờ ra giờ xin phép ông nội cho ý kiến ạ. Ý ông ngoại sao nó dở ngày hôm nay cho biết cha biết mẹ luôn ha ông nội ha. Chúc
cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly, để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè, 1, 2, 3 vô. Chỉ cần nhau thôi.
tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Mong bên dòng sông ai nhạt hoa trên dòng
trầu cao chúng ta cùng gặp nguyện. Anh chị ơi nói nhỏ mà nghe này, mẹ dặn rồi thương ai phải tỏ bày, lỡ thích anh em phải cố cho độ, em chẳng sợ tương lai mình có khổ, chỉ cần anh cùng em đi qua ngàn bão tố, con xuống tình lên đền và nhấp nhô, về quê em yên bình không xô bộ, mệt mỏi lo toan anh vứt lại thành phố, nơi yên bình vẫn là đất miền Tây, nhà em đủ ấm để anh không bỡ ngỡ, vừa đủ nồng để là khách bơ vơ, nên anh ơi nơi đây có em chờ, yeah. Đừng lo sợ khi trong tay chưa có gì, rộng đồng nhà em bao la và bát ngát, anh chịu hợp tác thì hai ta cùng phiêu bạc. Cái này rượu ngon lắm nghe ông ngoại. Hôm qua tới nay cực khổ nghe ông ngoại, phải làm hết chứ. Ông ngoại hôm qua tới nay là cực lắm á. Hồi sáng mà còn chưa có xong là bây giờ ông bà ngoại có cho hai cháu mừng ngày 151 của nó một cặp nhé. Rồi thôi hai đứa lại nhận đi con. Rồi con là con đeo cho vợ con trước, lấy nhẫn của con đi. Lý con ngồi xuống đây Lý. Con ngồi xuống trước đi con. Rồi, khoan nha, chậm nha, chậm nha, chậm nha. Rồi chú rể ơi, nâng cái chiếc nhẫn lên, hôn nhẹ vô chiếc nhẫn luôn coi. Từ từ, chậm chậm thôi. Cảm ơn nha con, dưới đều vô mới thấy chiếc nhẫn con. Đó, để lại con nhìn vợ con yêu thương, nhìn vợ con đi con.
lực nhìn vợ con, lực nhìn vợ con, hai đứa nè, hai đứa nhìn nhau coi nè, 1, 2, 3, cảm ơn hai con. Trời, chưa nghe, Lực ơi, bước qua hôn nhẹ lên cái gò má người đẹp cái đi con. Trời ơi, vợ... Mạnh vô con, hôn anh thiệt tình đi con, hôn hôn thiệt tình con, 1, 2, 3 nè, 1, 2, 3, rồi. Con, xin phép hai con, rót hai ly rượu, mời ông ngoại bà ngoại luôn đi con. Rồi. Con dâu mời ông ngoại đi, không sao đâu, chú để mời bà ngoại đi. Rồi, nhận một tay thôi nghe, hai ông bà. Cho tôi chụp hình hai ông luôn nha. Rồi này, cô dâu ngước mặt lên cái con cho thấy mặt con, lật lật. Rồi, 1, 2, 3, cảm ơn con. Rồi. Hoành rồi. Ông ngoại có duyên, có nhiều đó đó, uống hết luôn đó là ông ngoại có duyên, thấy ghê không? Để lại ai uống. À, ngày vui của cháu mà. Ông bà ngoại của họ bên đằng gái cũng đại diện bên nội bên ngoại ông láng giềng đồng chế cho cháu luôn phải không ha? Hân hoan chúc mừng hai con nhiều hạnh phúc ha. Rồi hai con sáng ngoài sáng 1 2 3. 1. Chụp hình quay phim cái đi. Thử cái gì chế. Không. Xíu thấy mà mặt của con ok. Rồi. Rồi 1 con đưa cho. Lấy ngồi xích cho ngoài xíu cho chú chụp hình cho không dính cái đi. Rồi cho tấm hình này lên. Rồi con cái. Rồi, 1, 2, 3, dạ cảm ơn em. Rồi uống hết luôn nha. Anh đó, uống hết vậy hả? Uống hết luôn. Nhắm môi cũng được, nhắm môi đi con, nhắm môi đi, lấy lễ được rồi con ơi, uống hoài xỉn rồi con. Bây giờ tôi không phải tác phát rồi, anh chị có quà cáp đi cho cháu luôn đi, rồi. Con bỏ vô thùng cuốn. Con bỏ thùng rồi đó. Bây giờ quên. Năm nữa. Nói nè, bây giờ bà Tư gửi luôn nè. Bà Tư đứng lên cho xin chụp tấm hình luôn. Mình đơn giản rồi bà Tư ơi. Bà Năm ơi, kêu bà Năm. Lấy tiền cho dễ bà Tư. Rồi, cảm ơn. Rồi, tới bà Năm. Đây, rồi chúc bà hai đứa 100 năm hạnh phúc. Bà Năm, bà ba ra luôn. Con, ai cho tiền con để vô cây rồi con. Con để vô cây rồi con. Khai đi, cặp chi, cặp mời rượu bà Năm đi, bà Năm bà đi khó khăn mày mời rượu cho bà Năm cái chợ. Lên. Mà. Dạ cảm ơn nhiều lắm. Đây chốt đơn. Chốt đơn. Hai khoản. Hai tấm vô hai khoản nha. Rồi tới này tới bà hai. bà hai rồi xong xin phép bằng lãnh đạo họ hàng hai bên và bác chú cô cậu dì dượng nội ngoại ông bà chế cho cháu luôn không? Rồi xá thắng mạng xá cho con 1, 2, 3. Một. Đáng coi bằng cháu. Cháu đưa rượu cho con hay lực nhà lực. Dắt bà Năm đi. Rồi. Nghe con dân cho cha. Hai cha ba ba để cho chú con mẹ được. Hai cha cháu mẹ để cho chú con mẹ được. Hai cha kết mặt từ ngày hôm nay rồi ba. Trước bên nội sau bên ngoài. Ok. Được cháu là chú. Rồi, 1, 2, 3, nhìn rủ hai cha lên, nhìn hai cha uống yến nè con, rồi, khoan nha con. Rồi, 1, 2, 3 nè, rồi, cảm ơn, rồi, hai cha, đụng cái cây, 1, 2, 3. Bắt tay luôn, coi, cái kia bắt tay luôn, tay kia bắt tay luôn. Tay cái coi, nhìn chạy bớt rồi. À, rồi. Nhìn cái đây đi, ông xui. Em thấy con, 1, 2, 3 nè, rồi, cảm ơn. Uống hết à, rượu này ngon à. Bước tới rót hai ly khác đi con, tự rót luôn đi. Tự rót cho hai mẹ đi, con đừng có sợ, con rót nhiều mẹ uống nhiều, con rót ít mẹ uống ít chứ gì. Rồi được rồi con, nói vậy ít ít thôi. Đưa vợ con ly. Con cầm ở dưới, con mời hai mẹ. Rồi cái hai mẹ cầm ở trên nha, rồi bước tới bước đi con. Rồi đưa hai mẹ cầm một tay một thôi. Cầm ở trên, rồi. Rồi. Cười nghe trời, rượu này rượu ngon, phải cười à. Rồi.
công cha mẹ quý như trời biển đó. Bây giờ con lớn bây giờ để cho con trả ơn bây giờ nghe lời chú nè, con quay qua đây nè. Xá bên đây hai xá là nhà con biết luôn, quay qua. Xá bà mẹ bên đây mẹ buộc bên này con biết không? Biết nó quay qua đường qua xá. 1, 2, 3 xá. Xá bên con ngơ lực xá luôn. 1, 2, 3 1, giỏi cái nữa. Ngoan. Quay qua cha mẹ buộc bên đây mình xá là nhà con hiếu để nuôi con lớn đi cưới vợ cho con đó. Ok. Rồi. Dạ, xong rồi con trai. Hôm nay họ đàn trai ước họ về tới đây vừa qua đã là làm lễ gia tiên cho hai đứa con nhiều hạnh phúc. Giờ phần chót cuối cùng xin phép họ đàn gái có ý kiến được không? Anh không có ý kiến cho qua bữa đây. Thôi bữa đây cuộc lễ đã xong. Đọc họ bên nội ngoại hai bên chúc mừng con nhiều hạnh phúc. Cho xin vàng mốt tay chúc hai con nhiều hạnh phúc thành một đó. Trong lễ họ đàn gái có tổ chức một tiệc rượu nho nhỏ kính thỉnh nội ngoại hai bên bắt chú cô cậu gì dời gót dọc vàng ra bên ngoài dùng bữa tiệc thân mật trước dùng thân mật sau chúc hai con nhiều hạnh phúc thôi dứt lời kính mời rồi. Sẽ đón tất cả quý vị khách quý cùng họ nhà trai và họ nhà gái để đến tham dự buổi lễ tân hôn của chú rể Vũ Lực sánh duyên cùng cô dâu Kiều Oanh trong buổi sáng ngày hôm nay. Và lời đầu tiên cho phép chúng tôi sẽ được đại diện cho hai bên gia đình, cô dâu và chú rể cũng như là âm thanh ánh sáng với chi xin được gửi đến tất cả quý vị khách quý đang có mặt trong buổi sáng ngày hôm nay lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào thân thương nhất. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý, tình yêu luôn là chủ đề muôn thuở cho những cặp đôi đang yêu nhau và cũng là những gì đẹp nhất mà tạo hóa đã dành tặng cho mỗi con người chúng ta. Nó gắn kết hai trái tim thành một và lời hứa cao đẹp nhất trong tình yêu đó chính là ngưỡng cửa của hôn nhân. Vâng, và cũng chính vì lẽ đó, sau một thời gian dài quen biết và tìm hiểu, đôi trai tài gái sắc Vũ Lực và Kiều Oanh đã được sự chấp thuận của hai bên gia đình lựa chọn ngày hôm nay, ngày chính thức kết tóc xe tơ, nên duyên vợ chồng và về chung một mái nhà. Với kính thưa toàn thể quý vị, và ngày trong trọng đại hôm nay thì chắc chắn không thể thiếu những đấng sinh thành, những người đã mang đến hai nhân vật đẹp nhất, hạnh phúc nhất của chúng tôi. Về phía họ nhà trai, chúng tôi xin được phép trân trọng giới thiệu ông Đoàn Công Lý và bà Trần Thanh Huệ là song thân của chú rể. Một tràng hóa tay thật lớn đặt nồng nhìn nữa để chào đón cho họ nhà trai của chúng tôi. Quý vị khách quý, và về phía họ nhà gái, chúng tôi xin được phép trân trọng giới thiệu ông Trần Văn Chiêu và bà Huỳnh Thị Kim Hồng là song thân của cô dâu. Một tràng pháo tay nữa để chào đón cho họ nhà gái của chúng tôi kìa. Không làm mất thời gian quý vị đâu hơn, xin mời tất cả quý vị cùng hướng mắt về sân khấu để chào đón hai nhân vật đẹp đôi nhất
hạnh phúc nhất của chúng tôi. Chú rể điển trai Trần Vũ Lực và cô dâu xinh gái Trần Thị Kiều Anh, một tràng pháo tay thật lớn từ đồng nhiên nữa để chào đón cho đôi nguyên chúng ta. Mẹ cha đã định nhận em về với anh, hết rồi áo tím áo xanh, giờ đây em đã có anh là chồng. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, tình yêu son sắt đợi chờ, tháng năm mong đợi bây giờ là đây. Ngày hôm nay một ngày thật đẹp, thật ý nghĩa mà chú rể Vũ Lực và cô dâu Kiều Anh đã thực sự có nhau trong cuộc đời này. Trước sự chứng kiến của họ hàng thân tộc hai bên, thì ngay giây phút này đây trên sân khấu là đại gia đình của chúng tôi. Bên có dâu hiền, bên có đệ quý, xin được gửi đến tất cả quý vị một lời cảm ơn và một cái cúi chào trân trọng nhất. Xin mời cả nhà chào. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, và nghi thức đầu tiên của gia đình chúng tôi là phần khai rượu sâm banh. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta di chuyển đến tháp rượu để cùng chúng ta thực hiện nghi thức khai rượu. Quá tuyệt vời. Vâng, chú rể một tay và cô dâu một tay, chúng ta sẽ rót đầy những hương vị tình yêu này. Cho mượn cái tay phải của chú rể. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, chúng ta đang được chứng kiến hình ảnh đôi uyên ương tay trong tay, vai kề vai, rót đầy những ly rượu hạnh phúc ngày hôm nay. Em còn son, anh cũng còn son, ước gì ta được làm con một nhà. Anh về thưa mẹ cùng cha, mang trầu mang rượu sang nhà em chơi. Nếu mà cha mẹ nhắc lời, anh xin thuận ý trọn đời bên anh. Kính thưa toàn thể quý vị, và ước nguyện đó của đôi uyên ương chúng ta ngày hôm nay cũng đã trở thành hiện thực. Cùng chung cha mẹ, cùng chung ông bà, và cùng chung một mái nhà. Chú rể còn tay, chú rể ôm chị dâu này. Chú rể khẽ hôn cô dâu một cái đi ạ. Vâng, một tấm hình lưu niệm mà. Rất là dễ thương phải không quý vị? Một chàng pháo tay cho đôi uyên ương chúng ta có được không ạ? Quý vị khách quý đang có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay, gửi đến đôi tân lang và tân gia nhân những lời chúc thật ngọt ngào và ý nghĩa nhất. Chúc cho tình yêu của đôi bạn mãi đông đầy như những ly hôn không đông đầy tình mẹ. Mây trời lầm lộng không phụ kính công cha, tân tảo sớm hơn mẹ đưa con không lớn. Mang cả tấm thân gầy cha che chở cho đẹp, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới đạt đạo con. Xin mời hai thông gia chúng ta tiến về phía trước một bước để cùng cụng ly với nhau. Vâng, xin mời tất cả quý vị khách quý hãy nâng ly thật cao và hô thật to sau 3 tiếng đếm cùng gia đình chúng tôi. Cô dâu và chú rể giao bôi ạ. Vâng, xin cảm ơn. Và bắt đầu ạ. 1 2 3 Xin chúc mừng tất cả luôn nha. Kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, và một lần nữa để thay lời cảm ơn được đại diện từ hai bên gia đình cũng như là cô dâu và chú rể cũng như là âm thanh ánh sáng Quế Chi, một lần nữa chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã nhấn chút thời gian quý báu của mình và không ngại đường xá xa xôi đến chung vui cùng với gia đình. Sự hiện diện của toàn thể quý vị là niềm vui, niềm vinh dự rất là lớn lao đối với gia đình ngày hôm nay. Và trong quá trình chiêu đãi cũng như là tiếp đón có điều chi sơ sót, kính mong quý vị vui lòng niệm tình bỏ qua cho. Và ngay sau đây xin mời hai thông gia của chúng ta quay về với bàn tiệc để chiêu đãi tất cả quý vị khách quý thân yêu. Xin mời hai ông xuôi chúng ta nắm tay nhau đi xuống trước ạ. Một và một tấm hình lưu niệm.
và cô gái nắm tay nhau đi xuống theo sau ạ. Xin mời. Và xin được kính chúc cho hai trong gia của chúng ta được nhiều sức khỏe và nhiều niềm vui hạnh phúc trong cuộc sống. Xin cảm ơn rất nhiều. Tại quý vị, các quý chúng ta đang được chứng kiến một lần nữa hình ảnh Tân Minh Hương cùng nhau chia ngọt sẻ vui. Chân cầu tự chân thân. Có thấy cô dâu và chú rể hôm nay rất là dễ thương phải không ạ? Có thấy không ạ? Một kèo bó tay lên ạ. Chào bó tay thật lớn ạ. Chưa? Không gấp con tôi nữa. Chưa gì hết trơn. Xin mời cô dâu và chú rể chúng ta đứng đối diện lại với nhau ạ. Tay của chú rể đặt lên eo của cô dâu và tay của cô dâu tròn lên vai của chú rể. Chúng ta cầm bó bông ở phía trong rồi. Cô dâu cầm. Cũng không tới chiều luôn có được không ạ? Được không ạ? Khỏi tiếp khách gì luôn được không ạ? Được thì một tràng bó tay thật lớn lên ạ. Quá trời à, xong rồi. Vâng, mà trước khi vào kiến thức thiêng liêng này, cho phép MC hỏi chú rể là có biết hôn vào đâu của cô dâu không ạ? Hôn vào môi. Đúng rồi, hôn vào môi nha, hôn vào bờ môi nồng mắm nha. Đừng đừng nghe dưới người ta xúi hôn má nó, chả xuống ôm bả hôn chết luôn. Vâng, và sau đây xin mời tất cả quý vị khách quý hãy đếm 1, 2, 3 cùng với MC và để cho đôi với gương chúng ta thực hiện nghi thức cuối cùng nè. 1 2 3 Một tràng pháo tay thật lớn lên à. Còn nghe thấy vô tay là chưa chân nhất ra, hồi nãy chưa chân hôn, bây giờ chưa mới hôn xíu nhất ra. Kính thưa tất cả quý vị, khách quý thân mến, hôn em chúc chúc cho vui, hôn em chúc chúc lên đôi vợ chồng. Và những hình ảnh đẹp vừa rồi trên sân khấu cũng đã khép lại phần nghi thức lễ tân hôn của chú rể Vũ Lực và cô dâu Kiều Anh trong buổi sáng ngày hôm nay. Và một lần nữa, để tỏ lòng cảm ơn đến tất cả quý vị khách quý thì cô dâu và chú rể sẽ di chuyển đến từng bàn tiệc để kính rượu đến tất cả quý vị cũng như là chụp những tấm hình lưu niệm. Xin được kính chúc cho tất cả quý vị có một buổi tiệc thật vui và ngon miệng. Xin trân trọng cảm ơn và kính chào. Ai lớn lên không một lần yêu, khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời dài ngóng trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn em. Màu vàng đắm say, người yêu của em giàu sang, người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướng là lơi, không như áng chiều trôi, lời chót nơi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chẳng ra, trong đám đông như người thật thà. Anh người em mến thương
trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi. Hoàng tử của em. Trời sáng trăng mình bên nhau cùng hòa chung câu hát. Hương xuân tình đắm say nhạc lâng lâng lòng em nghe sao xuyến. Ta say cùng ánh trăng cùng muôn sao lấp lánh trên trời cao. Sao hỡi hãy sáng soi tình ta. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau rượu hồng vui pháo cầu. Muôn chim cùng hót ca mừng đôi ta tình nồng hương phơi phới. Tình nồng hương phơi phới. Tình muôn đời có nhau tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai. Muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai. Đêm nay ta cùng say rượu thơm ngất ngây cùng nhịp bước cuồng quay. Lâng lâng men rượu cay nhịp tim đắm say minh hoa khúc tình ca. Xin cho lứa đôi bên nhau sẽ mãi muôn đời gần nhau. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau rượu hồng vui pháo muôn chim cùng hót ca mừng đôi ta tình nồng
đời có nhau tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai, muốn tiếp sẽ mãi không nhạt phai. Siêu thơm ngất ngây cùng nhịp bước cuồng quay, lần lần men rượu cay nhịp tim đắm say minh hoa khúc tình ca. Xin cho lứa đôi bên nhau sẽ mãi muôn đời gần nhau. Anh mơ một sớm nào mình bên nhau, dù hồng vui pháo cười, muôn chim cùng hót ca mừng đôi ta tình nồng hương vơi vơi. Xin muôn đời có nhau tình yêu kia sẽ mãi không nhạt phai, muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai, muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai, muôn kiếp sẽ mãi không nhạt phai. Em ước mơ, em ước mơ, em ước mơ không. Tuổi xuân má thắm đôi môi em xinh xinh như nụ hồng. Em ước mơ, em ước mơ,
trắng bay xa mờ, tuyệt vời trong bức tranh xuân nhà tình cha cha cha. Cho bằng anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung, bao hương hoa tình yêu thắm lòng con tim thân thơ, trong giấc mơ thơm nồng gọi ong bướm lai hoài nhang, bao đau thương khổ lụy trần gian anh gom vào mây, bao gian truân đòi nghèo này đưa lên phi thuyền đi, biên cương ăn một tay bút thần anh tô hoa tranh, đem sức trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật lòng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ ngàng, đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian, thật tuyệt vời niềm tin và sức sống, không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Em không sao đi tìm cho ra ai bằng anh, trong muôn đêm trong vàng ngày đông sang tây nào ai, tia la re chào thua nói gì đổ mô đừng mong, anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian, cho nên suy cho cùng thì anh đây number one, không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam, anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi. Vô lụy trần gian anh gom vào mây, bao gian truân đòi nghèo này đưa lên phi thuyền đi, biên cương ăn một tay bút thần anh tô hoa tranh, đem sức trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật lòng ngàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ ngàng, đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian, thật tuyệt vời niềm tin và sức sống, không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Em không sao đi tìm cho ra ai bằng anh, trong muôn đêm trong vàng ngày đông sang tây nào ai, tia la re chào thua nói gì đổ mô đừng mong, anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian, cho nên suy cho cùng thì anh đây number one, không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam, cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi, anh cam đoan trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay diều đi. Mai sau anh sẽ ra giàu, cười về trong đêm tông
trai không dừng giờ gái lớn gái chồng. Ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai theo anh về Vĩnh Y. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hết chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Bây giờ mình tay đi anh, bây giờ mình tay nha anh, bây giờ mình tay mai sau anh sẽ sang giàu. Cười về trong đêm tăng ngon, kiếm được thằng thú thôi ngon. Gia đình hai đứa ăn mừng chung lớn ta cùng nâng ly. Ơi hò, ngàn ngàn hai ly quét sẽ đưa em về. Dân chơi xứ biển, em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy, đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mạt trượt, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú vui tao nhã là trồng thảo dừa. Đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướt mê lem có một vết xước là áo bà ba trong gió lướt trước. Nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược, bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến, còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tứ sắc với mấy bờ trên cô racing boy. Thằng chung cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu, để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha. Chiều chở em đi mua cà rá ngon ngà cầu hát tích tích. Rock.